Ngày 28 tháng 2 năm 1991, sau chỉ 42 ngày giao tranh, chiến tranh vùng Vịnh đã kết thúc với chiến thắng áp đảo của Liên quân. Chiến dịch bao vây và tiêu diệt lực lượng vệ binh Cộng hòa Iraq chính thức khép lại. Tuy nhiên, ngay sau đó, một cuộc chiến khác lại bùng nổ bên trong Iraq. Cuộc chiến tranh Iran-Iraq kéo dài 8 năm đã khiến nền kinh tế Iraq kiệt quệ, người dân sống trong cảnh khốn cùng. Nếu nói Iraq sau chiến tranh Iran-Iraq là một cánh đồng khô cằn, thì chỉ cần một tia lửa nhỏ cũng đủ thiêu rụi tất cả. Và chiến tranh vùng Vịnh chính là tia lửa đó. Ngọn lửa phản kháng chống lại Saddam Hussein bùng lên khắp nơi. Từ người Hồi giáo dòng Shiite ở miền Nam cho đến người Kurd ở miền Bắc, làn sóng cách mạng nhanh chóng lan rộng toàn quốc. Các đơn vị Iraq rút lui từ miền Nam bị dân chúng tấn công ngay trên đường phố. Thành phố Basra, một trong những đô thị quan trọng nhất của Iraq, là nơi đầu tiên thất thủ vào ngày 1 tháng 3. Trong thời điểm đỉnh cao của cuộc nổi dậy, 14 trong tổng số 18 tỉnh của Iraq đều nổ ra khởi nghĩa. Tình hình tưởng chừng đang nghiêng hẳn về phía phe nổi dậy. Mọi người đều tin rằng Saddam sắp bị lật đổ. Cùng lúc đó, ở bên kia địa cầu, cả nước Mỹ đang ngập tràn trong niềm hân hoan chiến thắng, và Tổng thống George H.W. Bush đang chuẩn bị đến Quốc hội để báo cáo kết quả cuộc chiến. Tôi có thể báo cáo với toàn dân rằng sự xâm lược đã bị đánh bại, chiến tranh đã kết thúc. Ngay khi ông vừa dứt lời, hầu như tất cả các nghị sĩ đều đứng dậy vỗ tay. Bất kể đảng phái, ngay cả các thành viên Đảng Dân Chủ cũng hô vang cổ vũ cho Tổng thống Bush cha. Đại sứ El Sabah, tối nay, Kuwait đã được tự do. Với bản thân cuộc chiến này mà nói, không nghi ngờ gì nữa, nước Mỹ đã giành được thắng lợi to lớn, và điều đó không cần phải bàn cãi thêm ở phần tổng kết cuối cùng. Và điều này tôi xin hứa với quý vị, vì tất cả những gì Saddam đã gây ra cho chính nhân dân của mình, cho người Kuwait và cho toàn thế giới, Saddam cùng những người xung quanh ông ta sẽ phải chịu trách nhiệm. Lời của Tổng thống Bush cha nghe thì rất hùng hồn, nhưng liệu Saddam có thực sự phải chịu trách nhiệm cho những tội ác của mình không? Chào mừng bạn đến với BEAM và Mer Military, nơi chúng ta cùng nhìn lại những trận chiến nổi tiếng nhất trong lịch sử. Hôm nay, chúng ta sẽ nói về những gì đã xảy ra sau khi chiến tranh vùng Vịnh kết thúc. Hai tuần sau khi Kuwait được giải phóng, quốc vương, emir của họ đã trở về nước. Liên quân đã tiến hành một cuộc chiến làm chấn động thế giới để giải phóng Kuwait khỏi sự cai trị tàn bạo của Saddam Hussein, và họ đã thành công. Thế nhưng, sau khi chiến tranh kết thúc, ở Kuwait, có những điều đã thay đổi, và cũng có những điều vẫn không hề đổi thay. Trả thù và thanh trừng nhanh chóng trở thành ưu tiên hàng đầu. Các lực lượng dân quân bắt đầu bắt giữ hàng loạt những người Kuwait bị tình nghi cộng tác với Iraq. Lãnh đạo Tổ chức Giải phóng Palestine, PLO, Yasser Arafat, từng ủng hộ Saddam, nên từ đó, mọi người Palestine sinh sống tại Kuwait đều bị nghi ngờ và trừng phạt. Tra tấn lan tràn trên các con phố, và hơn 400.000 người Palestine cuối cùng bị trục xuất khỏi Kuwait. Trong khi đó, vị quốc vương Kuwait dần khôi phục quyền lực của mình. Còn ở Iraq, do sai sót của phía Mỹ trong quá trình đình chiến, Saddam Hussein được phép sử dụng trực thăng, điều giúp ông ta có thể điều động lực lượng trung thành từ Baghdad xuống miền Nam đàn áp cuộc nổi dậy. Dưới sức tấn công dữ dội của trực thăng vũ trang, cuộc khởi nghĩa ở miền Nam nhanh chóng bị dập tắt, và hơn 50.000 người Hồi giáo dòng Shiite ở Iraq đã bị thảm sát một cách tàn bạo. Người Mỹ đã không can thiệp. Vì vậy, chúng tôi chỉ mất vài ngày để hồi phục sau cú sốc ban đầu, để tái tổ chức lại quân đội, sắp xếp lại nguồn lực và tái lực hòa bình cùng trật tự tại các tỉnh miền Nam. Toàn bộ quá trình đó chỉ mất 2 tuần. Như khi miền Nam Iraq vẫn chưa hoàn toàn yên ổn, thì ở miền Bắc lại bùng lên một làn sóng nổi dậy mới nhằm lật đổ Saddam Hussein, lần này do người Kurd lãnh đạo. Lực lượng du kích người Kurd vốn đã chống lại Saddam suốt nhiều năm để đòi độc lập, nay được hàng loạt dân thường nổi dậy tham gia.
Tại thành phố Suleimania, ở miền Bắc Iraq, trụ sở cơ quan mật vụ, vốn là một trong những trung tâm thần kinh của chế độ Saddam, bị người dân phẫn nộ bao vây. Những mật vụ này khét tiếng tàn bạo, được xem như tay sai trung thành nhất của Saddam, và giờ là lúc họ phải trả giá. Đám đông xông vào tòa nhà cảnh sát, chỉ mất một thời gian ngắn để phá cửa, và ngọn lửa phẫn nộ tích tụ bấy lâu của dân chúng bùng nổ. Sau khi chiếm được trụ sở mật vụ, người Cút nhanh chóng kiểm soát toàn bộ thành phố, khí thế vô cùng mạnh mẽ. Khác với cuộc nổi dậy ở miền Nam, người Cút không chỉ có lực lượng vũ trang mà còn có những nhà lãnh đạo chính trị có khả năng thức tỉnh quần chúng. Khi phong trào khởi nghĩa lan rộng, các lãnh đạo Cút lần lượt trở về từ nước ngoài, bắt đầu tổ chức các cuộc meeting chính trị, kêu gọi nhân dân cùng nhau lật đổ Saddam Hussein để người Cút có thể tự làm chủ và cai quản vùng đất của mình. Giữa các lãnh đạo người Cút ấy, có một người Mỹ đi cùng, một quan sát viên của Thượng viện Hoa Kỳ. Nhiệm vụ của ông là ghi nhận tình hình ở miền Bắc Iraq và báo cáo trực tiếp cho Nhà Trắng để chính phủ Mỹ quyết định liệu có nên can thiệp vào cuộc nội chiến Iraq hay không. Trong lịch sử, người Cút luôn là một dân tộc mang tính độc lập cao, nhiều lần mưu cầu tách khỏi Iraq. Các lãnh tụ người Cút tin rằng, với sự hậu thuẫn của Hoa Kỳ, lần này họ cuối cùng cũng có thể đạt được giấc mơ độc lập. Vào thời điểm đó, mọi thứ đều ở thế cân bằng. Nếu Hoa Kỳ lúc ấy thể hiện sự ủng hộ đối với phong trào nổi dậy, tôi tin chắc rằng cuộc khởi nghĩa đã có thể thành công. Khi đó, có một số tướng lĩnh Iraq thực ra đã bí mật liên lạc với phe đối lập. Họ đang do dự, đứng giữa hai bên, chờ xem tình hình sẽ ra sao. Nhưng khi Hoa Kỳ không làm gì, không nói gì, chỉ khoanh tay đứng nhìn, thì dĩ nhiên họ đã chọn con đường an toàn. Tuy nhiên, Hoa Kỳ đã không có bất kỳ hành động nào. Để duy trì sự ổn định trong liên minh, mục tiêu của chiến tranh vùng vịnh ngay từ đầu đã được giới hạn rất rõ ràng. Họ chưa bao giờ tuyên bố sẽ lật đổ chế độ Saddam Hussein. Nhà Trắng cũng không có ý định can dự vào những cuộc nổi dậy có thể dẫn đến sự tan rã của Iraq. Washington muốn Iraq vẫn giữ được toàn vẹn lãnh thổ nhằm cân bằng quyền lực với Iran trong khu vực. Điều đó khiến Saddam thở phào nhẹ nhõm. Là một nhà độc tài lão luyện, ông ta rất thành thạo trong việc đàn áp bất ổn nội bộ. Trước đây, Saddam thậm chí từng sử dụng vũ khí hóa học để trấn áp các lực lượng nổi dậy trong nước. Khi Mỹ đứng ngoài quan sát, Saddam lập tức tung đòn tấn công mạnh tay. Người Cút chiến đấu quyết liệt nhưng không thể chống lại sức mạnh của quân chính quy. Dưới hỏa lực dữ dội của xe tăng và trực thăng, lực lượng nổi dậy nhanh chóng bị nghiền nát. Pháo kích nặng nề rơi thẳng vào khu dân cư khiến hàng loạt dân thường thương vong. Những hành động tàn bạo của Saddam đã gây ra nỗi hoảng loạn cực độ trong dân chúng. Hàng trăm nghìn người Cút vội vã rời bỏ quê hương, tìm đường chạy trốn đến những nơi an toàn hơn. Còn ở bên kia địa cầu, tại Hoa Kỳ, Tổng thống George H.W. Bush vừa kết thúc một buổi đánh golf, bày tỏ quan điểm của mình với các phóng viên về tình hình Iraq. Tôi không muốn buộc lực lượng Mỹ vượt quá phạm vi nhiệm vụ của họ, và chúng ta đã gánh vác phần nặng. Các binh sĩ của chúng ta đã thể hiện lòng dũng cảm vượt trội, và họ không cần phải bị đẩy vào một cuộc chiến đã kéo dài nhiều năm. Không có sự ủng hộ của Hoa Kỳ, người Cút hoàn toàn cô lập và không còn chỗ dựa. Hơn 1 triệu người buộc phải rời bỏ quê hương, chạy trốn lên vùng núi hiểm trở, cố gắng tìm đến các khu vực an toàn gần biên giới Thổ Nhĩ Kỳ và Iran. Thế nhưng, khi số lượng người tị nạn tăng lên quá nhanh, Thổ Nhĩ Kỳ đã lập tức đóng cửa biên giới. Ngọn lửa khởi nghĩa từng rực cháy dữ dội chỉ vài ngày trước, đột ngột bị dập tắt. Điều người Cút không bao giờ ngờ tới là Tổng thống Bush cha, người từng nhiều lần kêu gọi công khai nhân dân Iraq hãy vùng lên lật đổ Saddam. Đến khi thời khắc ấy thật sự đến, họ không nhận được bất kỳ sự hỗ trợ nào từ các đồng minh, mà chỉ còn lại nỗi đau, sự đói khát và bi kịch vô tận. Ai ai cũng biết lời kêu gọi của George Bush thúc giục họ đứng lên lật đổ Saddam Hussein. Và tất cả mọi người chỉ có đúng một câu hỏi: tại sao Bush không giúp chúng tôi? Lúc này, bầu trời Iraq vẫn đầy máy bay chiến đấu của Mỹ tuần tra. Các phi công thậm chí có thể nhìn thấy rõ những đoàn người Kurd đang chạy trốn dưới mặt đất. Nhưng họ không thể làm gì được. Mệnh lệnh từ cấp trên yêu cầu họ tuyệt đối không được can thiệp.
Họ chỉ có thể bất lực nhìn những trực thăng vũ trang của Iraq truy đuổi người tị nạn. Còn Saddam Hussein thì không hề quan tâm những người đó là dân thường hay không. Hắn chỉ muốn quét sạch tất cả những ai dám chống lại mình, dù phải tiêu diệt đến người cuối cùng. Saddam Hussein bị ném bom, trực thăng đã phá hủy chúng tôi. Tôi không biết vì sao. Họ đã nhìn thấy nhưng chẳng làm gì. Tại sao? Chúng tôi cũng là con người. Why? We are human like you. Người dân Iraq vô cùng thất vọng trước thái độ thờ ơ của người Mỹ. Nhưng họ hoàn toàn bất lực, không thể làm gì khác. Giữa dòng người chạy loạn, phụ nữ và trẻ em chiếm phần lớn. Rất nhiều đứa trẻ đã chết đói trên đường trốn chạy. Chúng là những người không đáng phải trả giá cho cuộc chiến này. Mỗi ngày, có tới hơn 1.000 người Kurd chết vì thiếu lương thực và nước uống. Dù thảm cảnh của người Kurd đã đến mức tột cùng, Hoa Kỳ vẫn không có ý định can thiệp. Họ chỉ bàn bạc xem có nên làm gì đó, ví dụ như hạn chế việc Iraq sử dụng trực thăng vũ trang, rồi tiếp tục do dự không hành động. Cùng thời điểm đó, Tổng thống George H.W. Bush trở về Houston để ăn mừng chiến thắng trong cuộc chiến. Tại buổi meeting, nhiều chính trị gia nổi tiếng của Nhà Trắng cũng có mặt. Ca khúc yêu nước God Bless the USA của Lee Greenwood vang lên khắp hội trường, bao trùm không khí tự hào và hân hoan của nước Mỹ sau chiến thắng. Tuy nhiên, đằng sau những màn ăn mừng chiến thắng, các video ghi lại cảnh người Cút chạy nạn liên tục xuất hiện, khiến cho chiến thắng của Mỹ trở nên trống rỗng và vô nghĩa. Khi sự việc ngày càng lan rộng, dư luận quốc tế bắt đầu dậy sóng và Mỹ không thể tiếp tục đứng ngoài cuộc, họ buộc phải hành động. Vì vậy, Tổng thống George S.W. Bush đã cử Ngoại trưởng James Baker tới miền Bắc Iraq để thị sát tình hình. Và khi đến nơi, ông bàng hoàng nhận ra mọi chuyện đã vượt xa tưởng tượng. Baker bày trực thăng quan sát từ trên không, sau đó hạ cánh xuống một bãi đất trống, rồi ngồi xe địa hình tiến sâu vào thung lũng. Cảnh tượng hiện ra trước mắt khiến ông choáng váng. Chỉ trong một thung lũng nhỏ đã có 5-6 vạn người Cút chen chúc. Những khoảng đất trống ít ỏi đều bị lều trại và chòi tạm dựng lên san sát. Vào đầu tháng 4, khí hậu miền Bắc Iraq vẫn còn rất lạnh. Để sưởi ấm, người Kurd phải chặt trụi cây quanh vùng làm củi đốt. Nguồn nước duy nhất họ có là các con suối nhỏ trong núi, dùng chung cho nấu ăn, tắm rửa và uống, khiến vệ sinh vô cùng tồi tệ. Và đó mới chỉ là một phần nhỏ của thảm cảnh. Baker chỉ ở lại dưới mặt đất chưa đầy 7 phút trước khi lực lượng an ninh vội vã đưa ông rời đi. Nhưng những gì ông chứng kiến đã đủ khiến ông rung động. Nếu để tình hình tiếp tục như vậy, đây sẽ không chỉ là một thảm họa nhân đạo, mà còn có thể trở thành một thảm kịch toàn diện. Tôi gọi điện cho Tổng thống ngay trên máy bay và nói với ông rằng tôi chưa từng thấy điều gì như thế này. Sẽ có rất nhiều người chết nếu chúng ta không hành động nhanh chóng, và ông cần làm mọi việc cần thiết để giải quyết chuyện này. Sau khi nhận được báo cáo từ Baker, Tổng thống Bush lập tức ra lệnh thiết lập nhiều trại tị nạn ở miền Bắc Iraq để cung cấp hàng cứu trợ nhân đạo cho người dân tại đó. Tôi đã ra lệnh cho quân đội Hoa Kỳ ngay lập tức thiết lập nhiều trại tị nạn ở miền Bắc Iraq, nơi sẽ cung cấp một lượng lớn hàng cứu trợ cho những người tị nạn này. Sau khi Mỹ can thiệp, nguồn vật tư và viện trợ bắt đầu dồn dập được thả xuống từ trên không. Saddam lập tức xuống nước, ra lệnh dừng toàn bộ các hành động tấn công, vô tình tạo cơ hội để lực lượng người Kurd có thể thở phào và tạm thời ổn định lại. Nhưng điều đó cũng khiến người ta không khỏi đặt câu hỏi, nếu Mỹ quyết định can thiệp sớm hơn, liệu có thể tránh được bao nhiêu sinh mạng vô tội phải hy sinh? Sau khi khu vực an toàn ở miền Bắc Iraq được thiết lập, người tị nạn tại đây đã được đảm bảo về nhu yếu phẩm và an ninh. Khu vực này được không quân Mỹ bảo vệ toàn diện, khiến Saddam không còn dám có bất kỳ hành động nào nữa. Vùng an toàn này tồn tại suốt hơn 10 năm, cho đến khi chiến tranh Iraq nổ ra và Saddam hoàn toàn sụp đổ. Thực tế, từ những hành động của Mỹ trong chiến tranh vùng vịnh có thể thấy rõ, họ chịu ảnh hưởng rất lớn từ bóng ma Việt Nam. Hơn 10 năm chiến đấu trong rừng rậm Đông Nam Á đã trở thành cơn ác mộng ám ảnh cả quân đội lẫn giới chính trị Mỹ.
Họ sợ hãi việc một lần nữa bị cuốn vào vũng lầy chiến tranh không lối thoát. Vì thế, trong chiến tranh vùng vịnh, dù là giai đoạn chuẩn bị, chiến lược tác chiến hay xử lý hậu chiến, người Mỹ đều vô cùng thận trọng, sợ tái diễn sai lầm năm xưa. Họ cũng không ngờ rằng, sau khi chịu một thất bại nặng nề, Saddam vẫn có thể nhanh chóng tập hợp lại quân đội, đàn áp hai cuộc nổi dậy trong nước. Nhưng dù sao đi nữa, chiến tranh vùng vịnh vẫn là một chiến thắng vang dội của Mỹ. Họ đã xua tan bóng ma Việt Nam, lấy lại lòng tin vào sức mạnh quân sự của mình. Và dĩ nhiên, quân đội Mỹ đã tổ chức ăn mừng rầm rộ cho chiến thắng này. Ngày 8 tháng 6 năm 1991, tại Washington, quân đội Mỹ tổ chức một lễ duyệt binh hoành tráng. Hai bên đường chật kín người dân Mỹ trong niềm hân hoan phấn khích. Tổng chỉ huy chiến dịch ở nước ngoài, tướng Norman Schwarzkopf, dẫn đầu các đơn vị diễu hành và báo cáo với Tổng thống George H.W. Bush. Đây là một thời khắc mang tính cột mốc đối với quân đội Mỹ. Kể từ sau chiến tranh Việt Nam, người dân Mỹ hầu như không còn thiện cảm với quân đội, và những binh sĩ trở về nước khi ấy cũng ít được chào đón. Nhưng lần này thì khác. Lần này, quân đội Mỹ thực sự trở về trong vinh quang. Họ được chào đón nồng nhiệt như những người hùng chiến thắng. Tôi đã từng ở Việt Nam 2 lần, và tôi không thể không nghĩ thầm rằng đây mới là cách đúng đắn để trở về quê hương mình. Sự kiện này dường như đã giúp xua tan đi rất nhiều bóng ma và những vết thương mà tất cả chúng tôi, những người từng tham chiến ở Việt Nam, vẫn mang theo bên mình. 2 ngày sau, tại thành phố New York, lại diễn ra một buổi lễ ăn mừng hoành tráng khác. Tướng Schwarzkopf ngồi trên xe mui trần, nhận những tràng pháo tay và tiếng hò reo từ người dân. Toàn nước Mỹ khi ấy đều ngập tràn trong niềm vui chiến thắng. Nếu nói rằng chiến thắng trong chiến tranh vùng vịnh đã chôn vùi hội chứng Việt Nam, thì nó cũng đồng thời hồi sinh tư tưởng, sử dụng chiến tranh như một công cụ để đạt được mục tiêu quốc gia. Giới tướng lĩnh Mỹ một lần nữa giành lại quyền phát ngôn trong cách tiến hành chiến tranh, và điều đó cũng gieo mầm cho hàng loạt cuộc xung đột khu vực trong hơn 10 năm sau đó. 2 năm sau, khi chiến tranh vùng vịnh kết thúc, Tổng thống George H.W. Bush thất bại trong cuộc tái tranh cử và rời Nhà Trắng, nhượng chỗ cho Bill Clinton. Còn ở Iraq, Saddam Hussein vẫn vững vàng ngồi trên ngai vàng độc tài của mình. Dù giấc mộng thôn tính Kuwait đã tan vỡ, ông ta vẫn sống xa hoa như một vị hoàng đế. Về điều này, Thủ tướng Anh Margaret Thatcher từng nhận xét, chiến tranh vùng vịnh chỉ là một chiến thắng có giới hạn. Chừng nào Saddam còn tại vị, thì không thể gọi đó là một chiến thắng trọn vẹn. Saddam Hussein vẫn còn nắm quyền. Tổng thống Hoa Kỳ thì đã không còn tại vị. Thủ tướng Anh, người từng đóng vai trò quan trọng trong cuộc chiến, cũng đã rời chức. Tôi tự hỏi, vậy thì rốt cuộc ai mới là kẻ chiến thắng đây? Tuy nhiên, để hoàn toàn lật đổ Saddam Hussein, người ta còn phải chờ thêm hơn 10 năm nữa, cho đến khi người con trai của Bush cha, George W. Bush, đắc cử Tổng thống Hoa Kỳ và hoàn thành điều mà cha ông chưa thể làm được. Năm 2003, chiến tranh Iraq bùng nổ. Quân đội Mỹ nhanh chóng bắt giữ Saddam. Thế nhưng, ngay sau khi cuộc chiến bắt đầu, Mỹ mới nhận ra rằng những lo ngại trước đó về việc tiến quân vào Baghdad đều đã trở thành sự thật. Cuộc chiến Iraq dần dần biến thành một bản sao của chiến tranh Việt Nam. Chỉ khác ở chỗ, lần này quân Mỹ không sa lầy trong rừng rậm nhiệt đới, mà chìm trong hố dầu của sa mạc Trung Đông. Nhưng điểm giống nhau là, vào thì dễ, rút ra mới khó. Ok, đó là toàn bộ nội dung video ngày hôm nay. Nếu bạn thích chủ đề này, đừng quên like, share và subscribe nhé. Nếu các bạn muốn mình làm tiếp về chiến tranh Iraq, hãy để lại bình luận phía dưới. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.